Xin chào mừng tất cả quý vị đến với kênh YouTube của Phạm Thành Biên. Và bây giờ với cái thời khắc như thế này thì có rất là nhiều anh chị đã nghỉ Tết rồi, đã trên hành trình về quê để đón một cái Tết Quý Mão đầm ấm cùng bên gia đình. Và tôi vẫn ngồi đây để chia sẻ cho những anh chị những cái xu hướng, những cái hiểu biết, những cái kinh nghiệm của tôi trong hoạt động đầu tư tài chính. Thế vậy là năm 2023 thì chúng ta tập trung vào những lớp tài sản nào? Tập trung vào chứng khoán hay tập trung vào bất động sản hay tập trung vào vàng miếng? Thì chúng ta cùng phân tích ở trong video ngày hôm nay. Như chúng ta đã biết, trong năm qua, năm 2022, với rất là nhiều các cái xáo trộn trên thị trường quốc tế và nó làm ảnh hưởng trực tiếp tới thị trường trong nước. Ở quý 1, ngay cuối quý 1 thì chúng ta đã thấy cái địa chính trị xảy ra ở Ukraine và Nga làm cho một loạt các lớp tài sản trong thị trường tài chính biến động theo rất là nhiều xu hướng khác nhau. Và đó cũng là cái câu chuyện mấu chốt của năm 2022. Từ cái sự kiện đó làm cho giá dầu tăng, làm cho lạm phát trên toàn cầu tăng, có nhiều nước lạm phát tới 2 con số. Và chính cái động thái đó đã làm cho Cục Dự trữ Liên bang liên tục tăng lãi suất cơ bản nhiều lần trong năm 2022 với những cái biên độ tăng rất là mạnh. Có những kỳ tăng tới 0,75 điểm phần trăm, có những đợt tăng 0,5 điểm phần trăm. Và nó làm áp lực lên toàn bộ hệ tài chính toàn cầu, trong đó có thị trường tài chính Việt Nam. Và trong cái bối cảnh như vậy, để nhằm mục đích là kìm hãm cái lạm phát gia tăng, và ở trong năm 2022 thì có những lúc ở thị trường của nội địa của Mỹ đã tăng lạm phát lên tới 9,1%. Đó là con số cao kỷ lục trong vòng 40 năm qua. Và cái động thái tăng lãi suất trong năm 2022 đã cho thấy một cái tiến triển tích cực của Cục Dự trữ. Đó là sau khi liên tiếp các cái đà tăng lãi suất thì đã kìm chế được cái đà tăng của lạm phát. Và những cái tháng quý 3, quý 4 là bắt đầu cái đà lạm phát bắt đầu được sụt giảm. Có nghĩa là gì? Đã thể hiện được cái tính tích cực của trong cái hoạt động điều tiết tiền tệ. Tuy nhiên các cái đà tăng lãi suất như vậy thì cái chỉ số lạm phát nó vẫn đang ở mức cao. Đến cuối năm thì cái chỉ số nó vẫn đang ở mức cao. Thì tôi cho rằng năm 2023 là cái đà tiếp tục dùng biện pháp mạnh của Cục Dự trữ Liên bang vẫn tiếp tục được duy trì. Và từ đó thì chúng ta thấy rằng để người ta điều tiết làm sao cho cái chỉ số lạm phát dưới 4% và tốt nhất là dưới 3,5%. Thế vậy chính từ cái bối cảnh quốc tế như vậy, cộng với lại là chúng ta thấy rằng là ngày 8 tháng 1 năm 2023 là thị trường Trung Quốc mở cửa sau gần 3 năm là lockdown với chính sách Zero Covid. Thì đấy cũng là một trong những thị trường lớn và cái nhu cầu năng lượng rất là cao. Thế vậy là khi mà những cái biến động như vậy ở ngay trong đầu năm 2023 thì chúng ta sẽ đặt câu hỏi rằng năm 2023 chúng ta sẽ đầu tư vào lĩnh vực nào? Đầu tiên tôi phải kể đến rằng là lĩnh vực bất động sản. Bất động sản ở đây cụ thể là bất động sản trong nước. Từ tháng 4 năm 2022 cho đến nay là thị trường bất động sản trong nước đã bắt đầu sụt giảm nghiêm trọng. Thanh khoản sụt giảm, có những vùng, có những khu vực là gần như tê liệt, không còn giao dịch nữa. Thế vậy là năm 2023 cái xu hướng là như thế nào? Thì với cá nhân của tôi quan sát trên thị trường bất động sản từ năm 2008 đến nay thì tôi cho rằng năm 2023 có chăng thị trường bất động sản thì đó là các cái dự án, những cái phân khúc mà tập trung vào nhu cầu thực của người dân, nhu cầu thực của nhà đầu tư. Còn lại cái hoạt động đầu cơ, hoạt động bơm thổi như những năm 2020, 2021 thì chắc chắn là không còn nữa. Bởi vì cái tín dụng chắc chắn sẽ vẫn còn bị siết chặt. Chúng ta nhìn thấy rằng bối cảnh của Việt Nam trong cái quý 4 của năm 2022, thứ nhất là GDP sụt giảm với cái đà tăng trưởng mạnh mẽ ở quý 3 của GDP, thì đến quý 4 thì cái đà tăng nó không còn duy trì được mạnh mẽ như quý 3 nữa. Và chúng ta nhìn thấy cái chỉ số lạm phát là liên tục tăng ở cái quý 4 từ tháng 9, tháng 10, tháng 11, tháng 12 và bây giờ đang tiệm cận tới tháng 12 của năm 2022 đã chạm tới mức là 4,99%. Đó là cái chỉ số lạm phát. Thế vậy là với cái xu hướng của lạm phát trong nước vẫn tiếp tục bò ngang, đi ngang và tiến dần lên như thế này thì tôi cho rằng là cái chính sách tiền tệ của Ngân hàng Trung ương chắc chắn sẽ mạnh mẽ và quyết liệt, có thể còn hơn cả năm 2022. Và chính vì cái điều đó sẽ làm cho cái lãi suất có thể bị neo ở mức cao và nó không hỗ trợ cho cái hoạt động cho vay bất động sản và hướng cái dòng tiền tập trung vào sản xuất kinh doanh. Thì chính cái điều đó sẽ làm cho cái hoạt động
đầu cơ ngắn hạn cũng như là hoạt động vay giải ngân phục vụ cho bất động sản nó vẫn tiếp tục gặp khó khăn. Và năm 2023, cá nhân tôi nhận định là một năm vẫn tiếp tục khó khăn với thị trường bất động sản. Thế vậy còn thị trường chứng khoán thì như thế nào? Thưa quý vị, chúng ta thấy rằng ở trên đồ thị dài hạn, các bạn có thể nhìn trên màn hình. Trên đồ thị dài hạn thì xu hướng của chỉ số VN Index là cá nhân tôi nhận định thì tiếp tục vẫn có những cái đà trồi sụt, những cái cú phục hồi ngắn hạn, sau đó lại tiếp tục tìm kiếm đáy mới. Thì ở trong 2023 thì tôi nhận định rằng là xu hướng của thị trường chứng khoán Việt Nam, xu hướng của chỉ số VN Index là xu hướng đi ngang với những cú phục hồi ngắn hạn với biên độ nhỏ, và có thể trong năm 2023 vẫn có khoảng 2 đến 3 cái cơ hội cho ngắn hạn cho nhà đầu tư. Chính vì vậy cho nên là nếu như anh chị em có đầu tư chứng khoán trong nước thì buộc các bạn phải am hiểu về phân tích vĩ mô, bạn phải am hiểu về phân tích kỹ thuật, thì lúc đấy bạn mới có thể làm chủ được. Đến lớp tài sản thứ ba, đó là vàng miếng. Có rất là nhiều anh chị ở trên mạng xã hội đã hỏi tôi rằng năm 2023 thì xu hướng dài hạn của vàng miếng như thế nào. Thì ở đầu năm dương lịch năm 2023 thì tôi có chia sẻ một cái video phân tích về xu hướng của đồng đô la index, xu hướng của giá vàng. Thì với cái kinh nghiệm của tôi làm việc trong thị trường vàng miếng từ năm 2004 đến nay, gần 20 năm qua nghiên cứu, tìm hiểu, phân tích, đầu tư và thực chiến trên thị trường, thì tôi nhận định năm 2023 là một năm cơ hội rõ nét cho vàng miếng nói riêng và vàng tài khoản, hay là còn xu hướng vàng quốc tế nói chung. Thế vậy là ở trong năm 2023 thì có những cái động lực nào, có những cái nguồn nguyên liệu nào giúp cho giá vàng tăng trưởng? Cái đầu tiên thì tôi phải kể đến đó là sự suy giảm của đồng đô la index. Năm 2023 chúng ta nhìn trên đồ thị sẽ thấy là đồng đô la index đang có chiều hướng suy giảm, gọi là sức mạnh của nó giảm đi, nó không còn duy trì được cái đà mạnh mẽ như năm 2022 nữa. Và đấy là điều đầu tiên làm cho giá vàng tăng trưởng. Cái thứ hai đó là vẫn còn rất là nhiều các cái bất ổn trong địa chính trị trên toàn cầu, vẫn có những cái mâu thuẫn, và ở đó cũng là những cái động lực. Và cái quan trọng thứ ba, cái này tôi cho rằng là cái quan trọng nhất, đó là sự suy giảm, giảm phát của nền kinh tế toàn cầu. Tôi chưa muốn nói rằng là khủng hoảng. Ở quý 4 của năm 2022, chúng ta thấy là cái đà tăng trưởng của nền kinh tế toàn cầu đang chững lại, và khả năng cao năm 2023 thì cái đà này nó sẽ bị giảm hơn, như là Ngân hàng Thế giới nhận định là họ đã giảm kỳ vọng. Và đây là một trong những cái tôi cho rằng cái quan trọng nhất, khi mà các cái kênh đầu tư khác vẫn chưa được kỳ vọng, và cái cơ hội kinh doanh, sản xuất kinh doanh nó đang bị có xu hướng giảm phát, thì cái dòng tiền thông minh sẽ dịch chuyển sang kênh bảo vệ tài sản, đó là vàng miếng, đó là kim loại quý. Thế vậy là năm 2023 trong 3 lớp tài sản, bất động sản, chứng khoán và vàng, thì tôi cho rằng là cái đà tăng trưởng mạnh mẽ nhất có lẽ là kim loại quý. Thế vậy ở trong kim loại quý thì chúng ta cần phải có kiến thức phân tích vĩ mô, chúng ta cần phải có kiến thức phân tích về kỹ thuật để chúng ta tìm được cái xu hướng. Và anh chị nhìn trên đồ thị, đây là cái bài phân tích đầu năm 2023, và tôi nhận định rằng là cái xu hướng nó có tăng khá là mạnh. Thế vậy là ở trong ngắn hạn thì có thể tiếp chạm đến quanh cái ngưỡng 2.180 đô la một ao, và dài hạn hơn có thể hướng tới cái ngưỡng là 3.000, 2.500, 3.000 đô la một ao. Đấy, các anh chị có thể nhìn trên màn hình. Tóm lại là năm 2023 nó sẽ có những cái suy giảm trong hoạt động sản xuất kinh doanh, nhưng nó vẫn có những cái cơ hội đầu tư nhất định. Thế vậy làm thế nào để chúng ta có thể nắm bắt được những cái cơ hội này? Thì anh chị có thể bấm follow kênh của tôi, liên tục cập nhật các video của tôi phát sóng trên kênh để chúng ta cùng cập nhật những cái phân tích tiếp theo. Phạm Thành Biên rất là vui khi được nói chuyện về những cái kinh nghiệm, những cái nhận định của mình vào những cái ngày cuối năm và chuẩn bị chào xuân 2023. Kính chúc cả nhà một năm mới an khang thịnh vượng, gặp nhiều may mắn và thành công.